Mọi người ơi, hôm nay Hân ăn món lạ mọi người. Đố mọi người biết món gì? Hân đọc biết nha. Tôm luộc, tôm đốt trong trái dừa ha mọi người. Nè mọi người, nhìn hấp dẫn phải không mọi người? Hân nó vừa đốt xong luôn mọi người ơi, còn nấm hỏi luôn nè. Nhìn nó ghê ghê thôi chứ mọi người, ngon lắm bay. Ăn chấm này mọi người, ăn kèm đây mọi người. Khổ qua ướp lạnh, dưa leo nè mọi người, ớt nè mọi người, hành nè mọi người, nước chấm thần thánh của Hân nè. Trời ơi trời, nhìn đã. Món này đốt lâu mọi người ơi, lắp một miếng cho mọi người nghe. Làm ha, làm đổ mồ luôn mọi người, đốt người hỏi khó hết luôn, kinh thiệt. Làm thử, mình thấy mấy bạn youtuber cũng làm nhiều, mình làm thử xem coi như thế nào, ăn ngon không. Thèm quá. Đã quá, nó không trà đá mọi người. Mọi người thấy video kênh hay mọi người bấm nút kênh ủng hộ anh nha mọi người. Bấm nút kênh hoàn toàn, đăng ký hoàn toàn miễn phí mọi người. Ngay bên dưới đó mọi người, bấm chuông và bấm nút đăng ký kênh của Hân để theo dõi kênh Hân mọi ngày ha mọi người. Hân làm những món độc lạ cho mọi người xem ha, cùng thầy với Hân nha mọi người ơi. Giờ Hân bắt đầu ăn nha. Nè mọi người, khói bay lên nè. Đã quá đã luôn mọi người ơi. Thơm. Giờ Hân bắt đầu ăn nha mọi người. Hồi hộp quá biết có ngon, nóng quá nóng này. Hân mới vừa hấp xong luôn mọi người, nóng thiệt tình luôn á. Nóng quá. Ngọt quá thật nè mọi người. Còn ngọt không mọi người? Biết Hân hấp bao nhiêu tiếng không mọi người? Lát đi hay bật mí cho nghe. Trời ơi hấp lâu lắm nè mọi người, thật đã lắm. Ăn không ghiền thôi mọi người ơi, làm thử đi. Nóng. Đây cùng thịt. Vô nè mọi người, ăn thử à. Thèm chảy nước miếng luôn mọi người ơi. Ngọt. Nó ngọt. Ngon quá. Một tông. Ngọt ngay luôn mọi người, thấm dừa mọi người. Quá nóng à, nóng quá. Mọi người biết Hân luộc mấy tiếng không rồi? Đốt mấy tiếng rồi? 2 tiếng rồi, ghê chưa? Nó không có sôi, đốt lâu lắm mọi người. Tới khi mà nóng quá, tới khi mà tôm mà chín rồi mọi người, nó sôi bột mà nóng lâu lắm, nóng dai lắm mọi người. Để chỗ này đi, nóng dai lắm, nóng mọi người, phỏng tay hơn luôn nè, coi nè, bốc khói nè mọi người. Chắc phải bóc ra ngoài cho nó nguội mọi người, không được rồi, nóng dữ quá nè mọi người, coi nè. Nóng quá mọi người, bốc khói luôn mọi người. Đã quá. Ngọt, ngon tưởng luôn mọi người ơi.
đã lắm. Béo đầy mọi người. Nóng quá rồi, hắn đốt hắn chặt, hắn mua là nửa ký tôm mọi người, dòng hết vô trong trái dừa luôn mọi người, nửa ký tầm được 18 con mọi người. Nồng quá, hơn đợi 10 đặt vô miếng mọi người, dễ nồng. Nhiều lắm mọi người, nãy giờ hết ăn hết có 3 4 con mọi người, trong này còn nhiều dữ lắm nè mọi người, coi nè, đã ồ nóng, để nó nguội miếng mọi người ơi. Nè coi nè, đó, mọi người làm thử đi, mãi kiên nhẫn chút đó mọi người ơi. Mọi người đốt tầm 2 tiếng đó mọi người, đốt gần 2 tiếng đó mọi người, đốt là hơn mồ hôi mà tôi chảy hết mọi người. Ô nóng, vừa nóng vừa khói mọi người, vừa thổi vừa ăn sướng gì bằng mọi người. Này uống bia mọi người, trời ơi trời. Nóng quá. Đã quá. Còn nữa nghe mọi người ơi. Nóng quá. Quá nóng rồi mọi người á. Lưu ý nè mọi người luộc xong á, hấp đốt xong á mọi người cứ để trong cái dừa này mình múc ra nó nguội lắm mọi người, để trong cái dừa này mọi người, nó nóng nó thiệt với mọi người ha, nó nóng 1-2 tiếng luôn, nó không nguội đâu nè mọi người. Hơn đem vô nãy giờ mà hơi làm xong nãy giờ luôn á, nó mừng bốc khói đó mọi người, nó nóng dai dữ lắm, ăn đã lắm. Béo quá, cay quá mọi người. Đã quá. Hôm nay ăn món lạ, lần đầu tiên phải làm món này luôn mọi người. Làm tiếp đi. Nóng đó mọi người, cũng phẩm tay luôn. Mọi người đốt xong á, mọi người đừng có lấy ra nha, mọi người bốc ăn trong trái luôn vậy nè. Mọi người thấy khó không? Khó bốc lên nè. Trời ơi, thịt đã lắm mọi người, ngọt, thấm nước dừa ngọt dữ lắm. Mọi người đừng lấy cái cách làm này mọi người đi so sánh nhau rồi. Lấy nước dừa mọi người đổ ra đổ trong nồi hấp nha, không bằng một tí nào. Mọi người đốt kiểu này là ăn rất là ngon, nước dừa nó thấm từ dưới tôm mọi người. Mọi người lấy cái này so sánh như hấp nước dừa trong cái nồi, mọi người đổ nồi ra, đừng so sánh cái đó, không bằng một gốc đốt trong này. Ăn cái này nó cực mọi người mà nó ngon. Mọi người cũng hay bình luận là nếu mà đổ nước dừa đã hấp trong nồi mọi người, không có bằng đốt trong cái dừa vậy nè, nó nóng từ từ nước dừa nó thấm vô tôm nè mọi người, ăn nó ngọt.
nè. Ủa đúng không? Đảo quá. Đổ mồ hôi không? Thôi. Ăn món này làm công nhận làm cực thì mọi người, lâu quá. Lâu ở trong giai đoạn đốt thôi mọi người. Anh lôi ra nè, anh lôi ra nè. Trốn hả? Trốn bơi. Nãy giờ anh làm cũng nhiều đó mọi người. Đã quá. Ồ nóng, bốc khói nè mọi người. Quá nóng á. Nước muối của Hình à. Hình chỉ lại cách làm muối tiêu một tạt thôi mọi người. Muối tiêu á mọi người, tiêu muối mọi người trộn vô đều vô nha. Cái lượng muối cái lượng tiêu phải đều nha mọi người. Đường, bột ngọt, chanh, ớt dầm ra, nhớ dầm ra mọi người, đừng cắt dầm ra nó mới thơm ớt. Xịt muối tạt vô, trời ơi trời, này mới dễ lắm mọi người, thèm chảy nước miếng luôn mọi người. Mọi người luộc tấm dừa này mà mình có thể mình kiếm dừa bự mọi người, nguyên con cua mọi người, nhét con cua vô luộc, con cua trong này cũng ngon dữ lắm, cua mực nữa là hải sản mọi người, để trong cái dừa nè mọi người làm đi, hết tinh hơn đi. Mực cũng được mọi người, bỏ mực vô cũng được, bạch tuộc gì kia, để Hên thử làm để bạch tuộc mực cho mọi người xem ha. Đã quá, quá trời mọi người, nhiều lắm. Nãy giờ Hên ăn cũng nhiều quá à. Muốn no rồi mọi người, ăn quá trời nhiều luôn rồi. Thôi làm con nó đi mọi người ơi. Ngon quá, ăn không ớn luôn mọi người ơi, quá ngon rồi. Béo quá, vừa béo thịt tôm mà vừa ngọt của nước dừa, có gì bằng mọi người. Này mọi người nhậu cái bia nữa ha, nhức nách luôn, nhậu cái bia nữa mọi người, ngồi lột gì ăn vậy mọi người, nhâm nhi gì vậy, hai ba chai nha mọi người. Nóng quá, nóng đâu thiệt mọi người, còn bốc khói nè mọi người. Đã quá, đi lên nào. Đã. Uống nước mọi người, cay quá. Trời ơi, đau quá. Muốn no luôn mọi người. Rồi chắc Hên kết thúc video tại đây ha mọi người. Lại dặn cũng nhiều quá. Ngày mai Hên kiếm món là lạ, Hên quay cho mọi người xem ha. Mọi người bấm nút kênh ủng hộ Hên nhiều nhiều đi, càng được. Đây cũng có mọi người cũng rất ủng hộ Hên ha. Bấm nút kênh mọi người, nút dưới mọi người, nút chuông, bấm theo dõi kênh của Hên để thông báo mọi người, bấm nút đăng ký miễn phí mọi người, không tốn phí. Mọi người cứ bấm đi, Hên đăng clip ra mọi người sẽ được thông báo những món ăn lạ, ngon. Hẹn gặp mọi người vào clip mai mọi người. Tạm biệt mọi người ha. Tạm biệt mọi người.